Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chuyên mục điểm tin 24 giờ của chúng tôi. Hy vọng quý vị sẽ có được những thông tin thật hữu ích. Đừng quên like và chia sẻ để ủng hộ cho chúng tôi nhé. Và ngay sau đây, mời quý vị và các bạn cùng đến với phần tin chi tiết. Diễn viên phim Harry Potter qua đời vì ung thư. Helen McCourty, diễn viên đóng vai Narcissa Malfoy trong loạt phim Harry Potter qua đời ngày 16 tháng 4 ở tuổi 52. Thông tin được chồng cô, Damian Lewis, chia sẻ. Anh viết trên Twitter: "Tôi đau lòng thông báo rằng sau cuộc chiến dũng cảm với bệnh ung thư, người phụ nữ xinh đẹp và mạnh mẽ Helen McCourty đã ra đi thanh thản tại quê nhà trong vòng tay yêu thương của bạn bè và gia đình. Cô ấy ra đi như cách cô ấy sống, không sợ hãi. Chúng tôi yêu cô ấy và biết mình may mắn nhường nào khi có cô ấy trong đời." Helen McCrory, sinh năm 1968, là diễn viên người Anh. Cô từng xuất hiện trong phim James Bond Skyfall, Peaky Blinders, The Queen, Doctor Who. Ngoài ra, McCrory từng diễn trên sân khấu, xuất hiện trong hơn 25 tác phẩm từ năm 1990 đến năm 2010. Trong đó có Macbeth, Pride và Prejudice, As You Like It, Media. Cô gia nhập Harry Potter từ phần Hoàng tử Lai, đóng vai Narcissa Malfoy, mẹ của Draco Malfoy và vợ của Lucius Malfoy. Cô cũng đóng vai này lần nữa trong hai phần Harry Potter và Bảo bối tử thần. Trên Twitter, tác giả Harry Potter, Rowling thương tiếc McCrory: "Tôi rất đau lòng khi nghe tin Helen McCrory qua đời. Một nữ diễn viên đặc biệt, một phụ nữ tuyệt vời đã rời xa chúng ta quá sớm. Xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, đặc biệt là chồng con của cô. Thật đau lòng." Cillian Murphy, bạn diễn của cô trong Peaky Blinders, gọi cô là một người giàu lòng nhân ái và không biết sợ hãi. "Tôi đau lòng khi mất đi người bạn như vậy. Helen là một người xinh đẹp, chu đáo, vui tính, giàu lòng nhân ái. Cô ấy cũng là diễn viên tài năng, không sợ hãi và tuyệt vời. Cô ấy đã nâng tầm và làm nên tính nhân văn cho mọi cảnh quay, mọi nhân vật mà cô đóng. Thật là một đặc ân khi được làm việc với người phụ nữ tài giỏi này, cùng nhau chia sẻ nhiều niềm vui trong suốt những năm qua. Tôi sẽ rất nhớ cô, bạn của tôi."